ra năm nay năm thứ ba rồi. Cái kia mới năm đầu tiên. Tiễn không ăn được đâu. Đấy là vậy. Ai? Anh đi. À đi. Người ta để mấy quả ta biếu ông. Đâu rồi phải Tiến ơi. Tiến ra đây hộ mẹ cái để ấy rõ không có nó gãy cây bưởi này mất. Đây, vu cây bưởi ra, vu cây bưởi ra đây. Đây cây bưởi. Không gãy cây bưởi. Nó vào giữa rồi. Đấy, cái vu xong con này. Thôi lại cứ để con này cho. Đấy. Học chín này này, học chín này. Mai đứng đâu? Đứng dưới kia, chặt chỗ này đấy, ngang đấy, đấy. Đấy. Đấy.
thôi đã, chặt chặt lá đã không có gãy nhẹ. Đấm mang vỏ bưởi này quạt gội đầu cho thằng Tú. Ồ, đun lên xong gội đầu cho nó vào dầu. Lấy bao bưởi. Người ta bảo gọi mà. Về cứ lấy cái vỏ bưởi này đun nước gội đầu cho nó. Người ta bảo à, người ta hàng trăm triệu không khỏe thế mà cứ kiểu hàn ra. Hôm ấy câu rồi được 5-6 cân cá ấy, cá rô phi, toàn rô phi to như bàn tay. Xong rồi được con cá chấm xong chú lại thả xuống lại được một hai con cá của thằng Hưởng. Cái đợt nọ mùng 2 ký. Toàn với thằng Cường. Nếu không mà Cường ra câu rồi nãy. Đấy nhớ về Thảo ạ. À, về chịu khó đun cái vỏ bưởi này gội đầu cho thằng kia. Bắt dưới là nó khót thế là nó bắt vào đầu nó thì khót quá nó mọng đun không tinh bưởi này chắc nó nóng. Đun nước lên nó không nóng. Đun nước lên xong là gội cho nó. Bắt từ kia vào sợ nó khót quá nó chai cái da vào. Không. Cái này gội đầu nó khót được mà tao gội đầu rồi. Thơm lắm. Ôi con ơi. Kéo ngã. Bữa tôm rồi. Ngon lắm. Ôi. Vào dao rồi à? Đi ra ngã. À. Mang bao tao chảy cho cái cây này chảy được rồi, mang về. Ăn đi. Ngon lắm. Đây bông đun cho bông bưởi bông.
Bố đi đúng đất về lấy bưởi cho bố. Mày nói chuyện đấy trẻ con. Bưởi hoàng. Ngày xưa toàn thế. Ăn lâu rồi, ăn từ tháng trước, cả tháng rưỡi, hai tháng nay rồi. Hay chảy hết cây đi. Thôi chảy hết, nó hợp bữa tôm. Ăn được. Mày ăn đi, mày ăn hết đi, mày cứ ăn đi. Ăn bao rồi chảy. Dậy vô xuống rồi lặn chai chai xuống rồi. Nó rét này. Nó thèm. Ừ. Đây. Thằng cu ấy đến một chân. Đâu về đây chưa chưa là lúc nào ra ngoài về. Hai này không chạy đi. Điều câu cái hồ dây cắm lắm. Bộ đây mấy chú đi câu ngồi cái mốc cả mồm lên chả được con nào vậy.